Nhân dịp một ngày thèm kem chuối nhưng mà mình không biết nó có bán ở đâu, cho nên là mình sẽ tự làm món này ở nhà luôn. Nguyên liệu chính là gồm có chuối, nước cốt dừa, sữa đặc và đậu phộng. Mình coi trên mạng người ta nói là làm chuối sứ, nhưng mà mình kiếm không có, cho nên là mình xuống siêu thị mua chuối vàng luôn. Thôi kệ, cũng là chuối, chắc không sao, chắc cũng sẽ ngon thôi. Bây giờ mình sẽ bỏ chuối vào cái bịch ni lông và lấy một cái dao bự á, mình sẽ ép bẹp nó ra cho nó đẹp lép luôn. Mình sẽ làm hết tất cả số chuối còn lại nha. Hôm nay mình làm khoảng 4-5 trái chuối vàng gì đó. Lúc nhấn trái chuối xuống nó dẹp lép, nhìn thích ghê luôn á, nhìn đã mắt. Trời ơi, cái hũ nước cốt dừa này mua về xong mình không biết cách mở như thế nào luôn, đành phải nhờ đến sự giúp đỡ của người đàn ông. Bây giờ mình sẽ pha một chút bột năng. Mình cho 2 muỗng canh bột năng và một ít nước, sau đó trộn đều như vậy để cho nó tan ra. Rồi bây giờ mình bật bếp lên và cho 400ml nước cốt dừa vào đây. Các bạn nhớ đảo đều tay, nếu không là nó sẽ bị khê ở dưới đáy nồi đó. Nhớ bật lửa nhỏ nhỏ nha. Sau đó thì mình sẽ cho khoảng nửa muỗng muối cho nó mặn mặn. Rồi lại tiếp tục đảo đều tay. Sau đó mình sẽ cho thêm một ít đường. Mình sử dụng 2 muỗng canh đường phèn nha. Và mình lại tiếp tục cho thêm sữa đặc. Mình cho khoảng 3 muỗng canh sữa đặc. Nếu mà các bạn muốn ăn ngọt hơn thì có thể cho sữa đặc nhiều hơn. Mình sẽ tiếp tục khuấy đều tay cho đến khi nào nó sôi lăn tăn thì mình sẽ bắt đầu cho cái hỗn hợp bột năng và nước vào và khuấy đều để cho tạo cái hỗn hợp nước cốt dừa đặc sệt sệt. Sau đó thì mình sẽ để cho nước cốt dừa này nguội bớt rồi cho vào bịch nha. Rồi đây là công đoạn cần sự khéo léo nhất đây. Công đoạn cuối cùng cũng như là công đoạn khó nhất. Sẽ hơi khó một chút nhưng mà các bạn làm từ từ là sẽ được. Sau khi bỏ nước cốt dừa vào rồi thì mình sẽ bắt đầu cho đậu phộng vô. Rồi mình sẽ lấy cái tay rải đều đậu phộng ra. Mình sẽ gập cái bịch nó lại như vậy để nó không bị đổ ra nha. Tốt nhất là mình nên để vào một cái hộp, rồi mình gấp nó lại như vậy cho nó ngay ngắn và vuông vức. Hôm nay mình vừa mới ăn thử một cái rất là ngon, nước dừa rất là béo, thơm, cảm giác như quay về tuổi thơ ấy.